Xin chào các bạn. Hôm nay mình rất là vui khi trình bày với các bạn cái món bánh mochi mềm xốp, không có bị chảy xệ. Thích là cái chỗ cái bánh tròn trịa dễ thương, vẫn kéo dài ra được, hoàn toàn không có bị cứng. Sau vài lần thất bại khi chế công thức mới thì mình đã thành công cái bánh mochi mềm xốp để lâu, 2 ngày vẫn còn mềm. Qua ngày thứ 3 thì nó sẽ bị cứng lại nếu mình để trong tủ lạnh, nhưng mà bạn có thể là hâm lại. Bạn nhìn kỹ trên màn hình, bạn thấy cái vỏ bánh nó có những cái bong bóng li ti. Chính những cái bong bóng li ti đó nó giúp cho cái bánh mochi của mình nó mềm xốp lâu hơn và nó đứng bánh. Mình thật sự đã đi mua một cái hộp bánh mochi về ăn để ngâm cứu. Mình chọn cái màu hồng và mình làm theo cái cách giống như vậy, cái hương vị cũng giống như vậy. Thì bánh của người ta bán để cả tháng như vậy thì tất nhiên phải dùng cái chất bảo quản. Và ở mỗi cái hộp nó có một cái bịch chống ẩm. Khi mình so sánh cái bánh mình làm ra với cái bánh của người ta, mình thấy cái bánh của mình, cái vỏ nó ngon hơn. Về hương vị thì các bạn có thể bỏ vô những cái hương vị mình thích, nhưng mà cái mềm dẻo thì cái của mình thấy ngon hơn. Bây giờ mình mời các bạn vô phần làm nhân. Mình sẽ xài là 400g nhân đậu đỏ. Nhân 400g này mình sẽ xài từ 120g đậu đỏ và 120g đường cát. Và mình sẽ cho vô là 2 muỗng canh dầu dừa và 3 muỗng canh bột dừa. Các bạn đừng có chú ý trên màn hình về cái số lượng mình bỏ vô, bởi vì cái lát cái bình dầu dừa nó hết rồi, lát mình bỏ vô nó vô sau. Mình cho vô một tí xíu muối và 1 muỗng cà phê vani. Và đồng thời mình cũng cho nước vô để cho nó pha, mình dễ mà rim nó. Bạn có thể thay thế nước 1/4 cốc nước đó bằng 1/4 cốc sữa để cho nhân béo hơn. Và mình sẽ xay cho đến khi mà cái phần nhân nó khô. Mình sờ tay vô nó không còn dính nước nữa. Tắt lửa rồi mình để cho nó hơi nguội. Và mình sẽ chia cái nhân này ra làm 28 phần. Mỗi phần là 15g. Bây giờ chuyển qua phần làm vỏ bánh. Làm vỏ bánh là mình xài 20g bột năng, 20g bột bắp, 1/6 muỗng cà phê muối, 100g đường, 100g kem gọi là heavy whipping cream. Bạn có thể thay thế 100g kem nó bằng 80g sữa wholemeal với lại 20g bơ. Mình xài là 200g bột nếp với lại 140g nước trái cranberry để lấy màu đỏ. Bạn có thể xài màu đỏ theo thực phẩm cũng được. Thực ra thì mình xài 200g nếp, mình đem mình ngâm xay ra, mình để ráo thì ra 340g bột nếp ướt. Công thức làm nếp ngâm xay thì mình để ở phần mô tả, mình đưa link cho các bạn nếu mà các bạn thích làm từ cái nếp ngâm xay. Khuôn mình xài cái khuôn 25cm, thoa dầu vô. Rồi vì cái bột này nó có màu đỏ, nó bị dừa rồi có cái chất kiềm cao á, thành ra nó biến đổi cái màu. Bạn có thể là cho thêm màu đỏ vô để cho cái màu nó đẹp hơn. Mình cho vô cỡ 3 giọt màu đỏ. Mình đổ bột qua cái rây để cho những cái thứ mà nó chưa tan á, mình chà nó xuống, bỏ vô trong cái sửng hấp là 30 phút và có thể hơn 30 phút để cho cái bột vỏ nó phải chín thì nó mới đứng bánh được. Bạn có thể xài
bột áo là bột nếp chính mình đưa cái bao vừa rồi đó, hoặc là tất cả các loại tinh bột mà bạn phải rang lên cỡ khoảng 5 phút. Hôm nay thì mình không có xài bột áo bằng cái tinh bột mà mình xài bằng bột dừa. Sau khi mà bột nó hơi nguội rồi á, thì mình đem ra mình để lên cái màng silicone, rồi mình nhồi, mình kéo nó khoảng 10-20 phút gì cũng được, càng lâu càng tốt. Thì càng lâu á, thì cái bột nó sẽ được bọc cái không khí vô ở trong á. Cái bọt khí trong á làm nó xốp mềm lâu hơn. Và nhớ là nấu bột á, là phải chín. Nấu phải là 30 phút á, thì cái bánh mình nó không có bị chảy xệ. Mình chia bột cũng ra 28 phần, nhưng mà phần vỏ thì 20g, trong khi phần nhân là 15g. Mỗi phần như vậy mình túm nó lại để thành một cái viên tròn. Cái phần mí mình cho nó để xuống cái tiếp xúc với lại cái miếng silicone. Cứ làm như vậy cho hết xong 28 cái viên. Bạn thấy cái bột này nó đứng liền ngay, tại vì nhờ nó chín rồi với lại có nhiều chất béo ở trong á, rồi mình nhồi lâu á là nó như vậy, cái bột nó mềm lâu lắm. Thường trước đây á, mình làm bánh mochi á thì cái bánh nó hay bị chảy đó. Đây là cái cream whipping, mình xài cái này đây. Và mình cũng nhắc lại, nếu mà bạn không có xài whipping cream á thì các bạn có thể xài sữa béo á, whole milk, rồi mình 80g sữa đó mình cho vô 20g bơ mình để hơi nóng cho nó chảy ra. Bây giờ mình bọc nhân. Cách bọc thì cũng dễ thôi, mình cán sơ ra rồi mình túm nó lại. Nếu khéo tay ấy, thì mình túm cái vỏ nó bọc chung quanh cái nhân đều, thì khi mình cắt ra cái bánh nó đẹp hơn. Còn không thì các bạn chỉ làm sao mà cho nó đừng có lòi nhân ra là được. Cái đầu tiên. Rồi đây là cái cuối cùng. Cũng cắn nhẹ nhẹ ra. Bạn thấy đặc biệt không? Mình không có xài bột áo khi mình bọc nhân. Thì các bạn phải xài cái miếng lót là silicone, rồi cái tay mình phải bằng cái bao á, thì nó không có bị dính. Và cái bột, cái vỏ bánh này mình làm bằng chất béo nhiều nữa, thành ra khỏi cái cần bột áo. Nhưng mà sau thì mình cũng xài bột áo là để mình giữ nó khỏi dính vô nhau thôi. Nó dồn lại 28 cái bánh đều nhau, đẹp lắm. Cái vỏ bánh cái nó có bong bóng li ti ở trong á. Đó, dồn lại lần nữa đẹp không? Mình có thể ăn ngay bây giờ, hay là nếu mình để dành á thì mình xài cái bột áo để cho nó tách ra cỡ khoảng 1/4, cũng chưa tới 1/4 cốc dừa. Tại vì mình có sẵn này mình xài, chứ các bạn có đừng mua nha. Nếu các bạn có bột nếp rang rồi, còn không thì các bạn có thể xài tinh bột bắp, bột năng mình đây mình rang lên. Còn tại mình có bột dừa thì mình làm nó thôi, chứ còn không thôi để lâu quá nó hết hạn á. Rồi hột bí này mình mua về, tại vì mình cái hộp bánh mình mua á, họ làm hột bí để lên làm như cái cọng á, mình ấn xuống cho nó hủng cái. Mình thấy bột nó hơi nhiều quá thì mình lấy cái cọ quét bớt ra, quét bớt bột đó. Rồi nhìn lại bạn thấy không, những cái chiếc bánh tròn trịa. Bây giờ kéo ra một cái cho bạn coi thấy không, nó tròn nhưng mà khi kéo nó ra nó vẫn ra, nó không có bị chảy xệ mà bánh lại mềm. Cái hay là cái đó đó. Bánh mềm mà không có bị chảy xệ, vẫn đứng tròn.
Hương vị thì các bạn có thể thêm cái hương vị nào mình thích đó, bưởi hay là vani hay bất cứ cái gì, hay là những cái tinh dầu khác. Mình cắt ra cái này thì mình lấy kéo mình cắt ra, rồi mình cũng kéo ra cái cắn một cái, lấy kéo cắt. Nhìn kỹ lần nữa mình bỏ vô hộp trước khi mình đậy lại. Rồi, đây là sự thật phũ phàng mình làm bị hư. Cái lần đầu á, mình cũng mua bánh về mình mình làm y màu hồng đó, nhưng mà nó bị chảy xệ như vậy đó. Để cứng lại trong tủ lạnh, để chừng qua một ngày á, thì nó cứng lại. Thì cứng lại mình vo cho nó tròn, thì khi mà nó cứng thì vo tròn thôi, nhưng mà cái bánh sẽ bị cứng. Còn mình làm lại lần thứ hai là mình xài heavy whipping cream á, nó thành công tuyệt vời. Và mình hấp nó lâu hơn. Hồi trước á là mình hấp có 15 phút sau này mình hấp 30 phút luôn cho nó chín tới luôn. Tại vì cái bột nếp nó cũng hơi khó lắm, bạn chỉ chưa chín tới là nó chảy Nhìn kỹ những cái bánh mình làm mình rất là hài lòng luôn. Thôi, cái video cũng khá dài rồi, bây giờ mình xin tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.